Còn bây giờ thì mình sẽ vào bên trong một con hẻm thuộc quận Lệ Loan của Hải Châu để xem là quận này với quận kia thì có nhiều những cái sự khác biệt hay không. Cái đường này nó hơi bé cho nên là đi lại hơi khó. Thì có một con mèo này, đấy, trên đầu Linh một cái này. Đấy, mọi người nhìn thấy không? Và đằng sau cái này lại là một cái nữa, khoảng 20 mét là một cái. Lại còn có một cái chỗ để có thể rửa tay công cộng như này luôn. Xong rồi ở đây còn có một cái bộ công cụ gồm có mũ này, hay là những cái đồ mà liên quan đến gọi là cháy nổ các thứ ấy. Đấy, nhìn cái hệ thống những cái chiếc xe cho thuê này cứ lung tung như này hết. Đố mọi người biết là những cái bao này là bao gì. Kiểu rất là giống Việt Nam này, hay đùi vịt hay là trứng. Đây, thà là không đi vào những cái con đường này, chứ một khi đã đi vào là kiểu gì cũng sẽ mua một thứ nào đó. 1,4 triệu. 1,4 triệu, trong khi là ở đây người ta bán 79 tệ. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang ở trên một khu phố thuộc quận Lệ Loan của thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Và có một vị khán giả đã bình luận trên kênh của Linh rằng là ở Quảng Châu thì được chia ra làm thành 11 quận. Thì trong đó có quận Lệ Loan này, có quận Việt Tú, Hải Châu, Thiên Hà, Bạch Vân, Hoàng Phố, Phiên Ngung, Hoa Đô, Nam Sa, Tăng Thành và Tòng Hóa. Hôm trước thì Linh đã có quay một video về cuộc sống trong hẻm vào một buổi tối tại quận Hải Châu thuộc thành phố Quảng Châu của Quảng Đông, Trung Quốc. Còn bây giờ thì mình sẽ vào bên trong một con hẻm thuộc quận Lệ Loan của Hải Châu để xem là quận này với quận kia thì có nhiều những cái sự khác biệt hay không. Nào bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển vào bên trong. Mời quý vị khán giả sẽ di chuyển theo Linh ạ. Đây quý vị ơi, đây là một con đường ở ngay bên ngoài và bây giờ thì Linh sẽ đi vào trong hẻm đây. Đó. Đây, khách sạn Linh thì cũng ở trong cái con hẻm nhỏ này đây. Và con hẻm này thì mình nghĩ là nó cũng khá là rộng đấy. Nhưng mà cái đường đi lại ở bên trong thì nó hơi hẹp và có những cái hình ảnh cũng rất là Việt Nam đúng không ạ? Ở đây thì có một cái quán cơm và lát nữa thì có lẽ là Linh sẽ đến đây và ăn cơm này. Có rất là nhiều những cái món ăn kiểu rất là giống Việt Nam này, hay đùi vịt hay là trứng. Đây. Tóm lại là đây là một cái quán cơm kiểu cơm vỉa hè ấy. Đó. Lát nữa thì Linh sẽ vào đây ăn. Còn bây giờ thì mình sẽ đi loanh quanh ở bên trong khu vực con hẻm này đã. Thì đây là những cái xe chở hàng, người ta cũng ship hàng đến này. Xong rồi thì là bên này là một cái quán tiệm tạp hóa. Có rất là nhiều những chiếc bánh bao này. Đó. Những chiếc bánh bao này nó chỉ khoảng tầm 2 tệ thôi, 2 tệ, 3 tệ thôi. Đó. Ni hao. Đây, còn có rất là nhiều những cái góc nhìn khác nữa. Thì đây là một con hẻm. Và bên này cũng là một con hẻm. Đấy. Tuy nhiên là mình đang chọn cái hướng đi thôi, có lẽ là đi theo hướng này đi. Tại vì hướng này là mình thấy là có cái gì nhỉ? Có rất là nhiều khói đang ở kia, có nghĩa là đấy là một quán ăn. Ồ, không ngờ là đây lại cũng có một cái quán ăn khác. Đó. Cái đường này nó hơi bé cho nên là đi lại hơi khó. Thì có một con mèo này. Ô, trong có một tí gọi là một cái khu dân cư nó bé xíu này thôi mà có rất là nhiều những quán ăn kiểu này. Tí nữa bây giờ thì cũng đang gần buổi trưa rồi thì lát nữa Linh sẽ chọn một quán trong số những quán này để ăn. Còn món này không biết là gì đây. Có khi là đó, kiểu như là cơm cá kho tộ ấy. Có thể là như vậy. Tại vì người ta nung trong cái nồi đất thì mình đoán là như vậy thôi. Đó. Nếu mà đi nữa thì mình sẽ lại ra cái đường nó lớn hơn, cho nên là Linh sẽ quay đầu lại và mình đi xuống cái hướng bên tay trái mà lúc nãy Linh có quay qua. Đấy. Rất là nhỏ thôi, tuy nhiên là đã thấy 3 quán cơm rồi và đồ ăn sáng các thứ là rất là đầy đủ. Quần áo người ta treo ở trên và rơi xuống dưới này. Đấy. Có những cái cờ. Đây là một cái kiểu nó quảng cáo thôi. Đây, khách sạn mình ở là khách sạn này. Nó cũng ở ngay gần như là đầu ngõ, đầu hẻm thôi. Đó. Và giá thành thì đều từ 150 tệ trở lên.
thì nó tương đương với khoảng là cũng 500.000 một đêm trở lên mọi người ạ. Thì Linh với cả bạn Khang thì đang ở đó. Và đấy đã là cái gọi là cái phòng rẻ nhất rồi đây mọi người ơi. Và cũng phải biết đặt thì cũng mới có thể đặt được. Mình đặt thông qua ứng dụng, qua app và phải xem rất là kỹ, bởi vì là có nhiều khách sạn ấy thì người ta không nhận người nước ngoài. Thì hôm nọ Linh đã gặp phải một lần như vậy rồi, sau đó thì mình đã phải rất là mệt mỏi để tìm thêm rất là nhiều những khách sạn khác, và có rất là nhiều khách sạn người ta không nhận ấy. Ở Quảng Châu này là như vậy. Hồi ở cái lúc mà ở Nam Ninh ấy thì đặt dễ lắm, gần như khách sạn nào người ta cũng nhận người nước ngoài. Nhưng mà đến với Quảng Châu thì người ta chỉ nhận khách Trung Quốc đại lục này, nhận Hồng Kông, nhận Macau, nhận Đài Loan đó. Và phải tìm rất là lâu thì mới thấy một khách sạn có cho người nước ngoài thuê. Ở đây người ta vẫn sử dụng rất là nhiều những xe kiểu như này để có thể tiện trong cái việc là chở đồ các thứ đó. Nếu mà đi chơi theo tour du lịch thì thật sự là khó mà có thể đi đến những cái khu như vậy. Đây, camera các thứ ở trong gọi là trong những cái con ngõ, con hẻm nhỏ thì đều có. Đó. Linh đang cho mọi người xem một cuộc sống thực tế tại một cái quận của thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Một cuộc sống cực kỳ gọi là thực tế luôn, qua ống kính, qua gọi là máy quay của Linh. Đây, có những cái ngôi nhà cũng kiểu cũ cũ như vậy mọi người ạ. Mặc dù là khi mà mình ra khỏi cái con hẻm này, mình ra khu vực đường lớn và đi thêm một đoạn nữa thôi là mình đã đến những cái khu gần như là nó rất là khác biệt hoàn toàn luôn đấy. Có nghĩa là những cái khu đấy là những cái khu kiểu nhà giàu ấy, đó. Đấy, dây điện các thứ là cũng cũng rất là nhiều ở trên đầu đây. Cũng lộn tùng phèo hết ở trên đầu kìa, mọi người nhìn thấy không? Đó. Đây cũng vậy thôi. Đấy, dây điện, camera. Đố mọi người biết là những cái bao này là bao gì. Thì vô tình là khi mà mình chọn cái khách sạn ở cái khu này thì vô tình lại là ở một cái khu mà có rất là nhiều những cái shop quần áo thời trang, mà đặc biệt lại là thời trang nam. Đặc biệt thì lại là thời trang nam, thời trang của thanh niên ấy. Gần như là cả một cái con phố là cửa hàng nào cũng bán đồ quần áo thời trang. Đó, chỉ cách khoảng tầm 20 mét thôi là có một cái camera to đùng như thế này này. Đấy, trên đầu Linh một cái này. Đấy, mọi người nhìn thấy không? Và đằng sau cái này lại là một cái nữa, khoảng 20 mét thôi là một cái. Đó. Ui, rất là nhiều những cái gọi là shop, những cái nơi mà người ta tập trung bán quần áo ở đây. Tại vì họ đã chia thành từng khu rồi thì phải. Có những khu thì quần áo thời trang, có những khu thì điện tử, có những khu thì lại là những cái vật dụng đồ dùng khác. Đó. Những cái camera này là những cái camera an ninh thôi, mang tính là an ninh thôi. Và nếu như mà mình bước tiếp thì mình lại đi ra ngoài, và đi ra ngoài mất rồi. Vậy nên là Linh lại rẽ sang bên trái này đi. Đấy, những cái con hẻm nó cũng chỉ đủ cho, cũng có thể là hai xe đạp, hai xe máy tránh nhau được, vẫn đủ để tránh nhau được. Nhưng mà nó cũng chỉ tầm khoảng gần 2 mét, có những cái chỗ rộng thì 2 mét, có những cái chỗ mà không rộng thì khoảng 1 mét. Đấy. Những cái chiếc xe công nghệ này, những cái chiếc xe cho thuê chứ. Nhưng mà người ta đi vào đến tận trong đây và người ta gần như là người ta làm giống như là xe của họ luôn rồi ấy. Ở đây thì nhà nó sẽ không mới đâu, toàn là nhà kiểu xây dựng từ rất là lâu đời rồi. Và nó không sạch sẽ như nhiều những cái khu khác. Khu này thì ni lông, túi bóng, các thứ thể loại là cũng ở trên đường cũng rất là nhiều. Nó không sạch sẽ như những khu khác. Thường thì những cái khu mà làm ăn buôn bán thì đều như vậy. Đấy, nhìn cái hệ thống những cái chiếc xe cho thuê này cứ lung tung như này hết. Không biết là
chủ của những cái hãng xe như vậy thì sau khi người ta tung ra những cái dự án cho thuê xe như vậy thì họ có lời không nữa. Tại vì mình thấy là cũng có nhiều những cái xe mà kiểu bị lãng phí như là những cái xe như này. Người ta lấy về đến tận nhà của họ luôn đấy. Đó. Mình nghĩ là chắc là vẫn lãi thôi, bởi vì là khi mà ra đường thì thấy nhiều người đi như vậy lắm. Bản thân Linh mấy ngày, 2-3 ngày ở cái chỗ này ấy, thì là cũng đã biết cách để thuê rồi, cho nên là Linh cũng đã thuê xe và đi lại khá nhiều trên những cái con đường ở đây rồi. Hôm trước Linh cũng có quay về cuộc sống trong hẻm, nhưng mà đó là ở quận khác, đó là quận Hải Châu của Quảng Châu, Trung Quốc. Thì nhìn sơ qua như vậy thì thực tế là nó cũng không có quá nhiều những cái sự khác biệt với nhau đâu, nó vẫn hao nhau thôi. Đó. Ngoài những cái vẻ đẹp ở bên ngoài thì còn có rất là nhiều những cái góc nhìn, những cái khu phố khác nó cũng cổ cũ rồi. Ở đây không thể nào mà kiểu trộm cắp vặt được, bởi vì là có quá nhiều camera như vậy. Đấy, chỉ cần mà bây giờ ăn cắp, ăn trộm một cái gì thôi thì họ chỉ cần trích xuất camera thì một chút thôi thì có lẽ là đã tìm được cái người ăn trộm rồi. Đó, cho nên là gần như là nó rất là an ninh luôn. Những người công nhân đi làm việc về này. Bây giờ là gần buổi trưa mọi người ạ. Vậy nên là những cái quán ăn các thứ là người ta cũng đã bày đồ dần ra rồi. Đường nào thì cũng có thể đi. Không biết là nên đi đường nào. Thôi đi đường này đi. Đây là một nơi để người ta có thể vứt rác. Lại còn có một cái chỗ để có thể rửa tay công cộng như này luôn. Có cả loa này, có cả cái phần mà mình có thể sửa này. Đó. Hong tay cho khô. Đây là cái nơi mà người ta phân loại và vứt rác. Đó. Xong rồi ở đây còn có một cái bộ công cụ gồm có mũ này, hay là những cái đồ mà liên quan đến gọi là cháy nổ các thứ ấy, thì của người dân ở đây. Nếu mà có cháy nổ xảy ra thì mọi người có thể tận dụng để có thể là giải quyết cái bước đầu ấy. Đó, thỉnh thoảng thì sẽ thấy những cái shop ở bên trong hẻm như vậy. Nhưng mà ở bên ngoài thì nhiều lắm mọi người ạ. Toàn quần áo thôi. Thì có lẽ là Linh sẽ bước dần ra bên ngoài. Đó. Đây có một cái tiệm cắt tóc này. Một tiệm cắt tóc này. Đấy. Mình thấy một người già đang cắt tóc ở trong này. Toàn quần áo thôi. Toàn quần áo. Đóng từng bao đi nhiều lắm. Đây là quần bò à? Lẫn lộn hết rồi. Đấy. Bây giờ thì có lẽ là Linh sẽ bước ra cái hướng bên ngoài nhé. Bên ngoài cái đường lớn hơn đấy, để xem những cái shop quần áo, để quay những cái shop quần áo cho quý vị khán giả cùng xem. Đó, ở đây thì gặp khá nhiều những người già. Không biết đi đường nào nữa. Đây, đó. Có nhiều hình ảnh nó cũng giống Việt Nam chứ đúng không mọi người? Cũng không quá là khác biệt nhiều đâu. Giống Việt Nam ở những cái đô thị lớn ấy, thì cũng có những con hẻm, con ngõ như vậy. Đấy. Toàn là nhà cũ là chính. Shop quần áo này. Camera nhiều lắm. Một chỗ này, cái ngõ nào người ta cũng có camera chĩa vào. Trung Quốc là cái nơi mà có nhiều camera nhất trên đầu người.
Đấy thì lát nữa mình bước ra ngoài xong rồi thì mình sẽ đi chọn thử tìm mua một hai cái áo xem. Ở cái khu này mà bảo không mua cũng tiếc mọi người ạ. Hai anh em cứ bảo nhau là thôi không mua, nó tốn tiền lắm. Nhưng mà cứ đi qua những cái shop như vậy mà không mua thì nó cứ tiếc. Tiếc là bởi vì là mình sẽ rồi cũng phải di chuyển đến những nơi khác ấy. Mà quần áo ở đây thì nó có quá là nhiều đi, quá là phong phú, quá là đa dạng về chủng loại, về mẫu mã, về kích thước, cũng như là giá tiền thì nó rẻ. Thực sự là đúng là tại sao người ta gọi là hàng Quảng Châu thì cũng có cái lý do của nó cả. Đây rồi, Linh đã bước ra cái đầu ngõ rồi. Nãy thì bước vào một đường, còn bây giờ thì ra một đường. Đấy, cái đường ở bên ngoài là nó như vậy đây mọi người ơi. Nó sẽ chật chội như vậy đây. Chật chội là bởi vì là khu này là khu buôn bán, khu của những cái cửa hàng, của những cái shop thời trang. Và gần như là toàn là kiểu người ta đổ buôn đi ấy, cho nên là đây này, cho nên có rất nhiều những cái xe như vậy, nhiều xe kiểu xe ba gác như vậy để người ta chở đồ ấy, xong rồi thì người ta để ngay ở lòng đường ấy. Đây này, người ta sẽ dừng ngay lòng đường, sau đó thì là lấy hàng và đưa lên và di chuyển thôi. Còn quần áo thì nhiều lắm, cứ nhìn là muốn mua. Đây, xe nào, ô tô mà cứ đi qua cái đường này vào tầm giờ buổi trưa như vậy là chỉ có tắc đường thôi. Bởi vì là nó quá là chật chội đi. Cái khu Linh đang sống đây này, khu Linh đang ở đây này thì nó còn gần một vài những cái địa điểm rất là nổi tiếng của Quảng Châu luôn. Đó là dòng sông Châu Giang. Đó, thứ hai là khu Tô Giới Sa Diện của Quảng Châu. Xong rồi thì là con đường đại lộ Bắc Kinh. Ui, mọi người ơi, hãy nhìn đi. Quần áo, toàn quần áo ở những cái cửa hàng ở hai bên. Nó quá nhiều đi. Quần áo gì nó cũng có luôn, từ đồ sơ mi, vest của quần bo hay là của những cái khác. Trời ơi, đây nhiều quá. Không có cả đường đi luôn. Thôi mình bước sang đường để đi vậy. Đây này, nhìn xe người ta để hết ra đường này. Thực ra là nó có vạch rồi, vạch người ta để bên này. Đó. Không biết là cái chỗ này là cái chỗ mà để có đúng là để xe máy như vậy không, hay là cái vạch này là vạch dành cho người đi xe máy, xe đạp thì có lẽ là đúng hơn. Chẳng qua là người ta lấn chiếm ra và người ta để xe như vậy thôi. Nhiều lắm, ngóc ngách nào thì cũng toàn là quần áo thôi. Mình thì còn chưa biết là nên đi vào cái shop nào đây. Toàn quần áo của thanh niên là chính, thưa quý vị, là như vậy. Còn của những người lớn tuổi hơn thì có lẽ là người ta sẽ để ở một khu khác. Với cả là đồ của phụ nữ, của con gái cũng là một khu khác. Ở đây người ta nó chia thành khu rồi. Khu này là khu đúng kiểu là khu của nam giới rồi. Nếu mà mình cứ đi tiếp là nó sẽ vẫn cứ dài như vậy. Và hai bên thì nó vẫn là những cái cửa hàng quần áo. Đấy, cho nên là có lẽ là Linh sẽ bước quay lại thử đi ở bên đầu trên kia. Rẻ lắm ấy. Đây này, ví dụ nhé, để Linh ví dụ cho mọi người xem. Đây là, xem nào, đây là 100 tệ 3 cái. 100 tệ 3 cái. Đó, 40 tệ một cái. Đây là áo phông. Đó là áo phông. Và ở đây thì người ta sẽ cho mình mặc thử thoải mái thôi. 100 tệ 3 cái có nghĩa là 360.000 đi. 360.000 3 cái thì khoảng 120.000 một cái mọi người ạ. 120.000 một cái áo phông. Mà quan trọng là cái chất vải các thứ của nó thì mình thấy là nó cũng tốt đấy. Nó cũng mát mẻ. Đó, nhiều lắm đi. Nhiều kiểu lắm. Có cá tính có này, có gọi là kiểu gu có này, kiểu gì cũng có. Sơ mi, quần đùi, áo vest, quần lót,
áo phông. Ôi, không thiếu gì cả. Ua, trong này có quả xốp. Nhìn nó cứ như là nó thiết kế cái cửa trông hay thế. Đó, đây là sơ mi. Nếu mà đến đây mà không mua thì lại tiếc. Cho nên là kiểu gì kiểu tí nữa vẫn phải mua thôi. Bây giờ thì cứ đi một vòng nữa. Ở đây còn có những cái xe người ta bán đồ, người ta đã bày đồ ra ngoài rồi để mà bán rồi. Đây này, những cái xe ba gác người ta sẽ dừng ở bên cạnh đường như vậy để bán đồ, từ những cái cốc trà chanh hay là những cái món ăn vặt. Đó. Trời ơi, nó nhiều quá đi ấy. Ai mà có tiền đến những cái khu phố như vậy chọn đồ thì thôi rồi luôn ấy. Mình thì mình cũng rất là thích quần áo đẹp. Mình cũng rất thích là mặc quần áo mới, quần áo đẹp. Tuy nhiên là cũng phải rất là hạn chế, gọi là mua. Nhiều khi nghĩ là không nên qua đây, cũng không nên là quay ở cái khu vực này. Bởi vì cứ mỗi lần đi qua thôi, hoặc là bây giờ quay thôi, là kiểu gì kiểu rồi cũng sẽ mua thôi. Ôi, ngõ nào thì cũng như ngõ nào thôi. Trong này cũng có tiệm đồ quán ăn cơm. Mà bên kia thì cũng có. Bên kia cũng có. À, kia là một cái cửa hàng về túi này, đẹp quá. Túi này là túi brand design, có nghĩa là mình sẽ gọi là vào quán đó để cho người ta thiết kế túi bán hàng. Linh đã bước ra thêm một chút nữa thì đến một cái nơi có vẻ như là ngoài kia là đường lớn, đường to ấy, kiểu đường chính ấy. Ở đây người ta làm cái con mô hình đẹp quá. Con mô hình to. Còn đây thì chắc là như kiểu là một cái trung tâm thương mại. Thôi, lại bước quay đầu về sang bên này. Còn đường thì mình sẽ đi ở một cái video khác. Linh chỉ còn ở đây khoảng 2 đến 3 ngày nữa thôi. Và còn rất là nhiều địa điểm của Quảng Châu mà rất là muốn đi mà chưa thể nào đi được. Quý vị khán giả cũng đã bình luận trên kênh của Linh và gợi ý cho Linh cũng rất là nhiều địa điểm. Thì qua video này thì Linh cũng xin cảm ơn đến quý vị khán giả đã luôn xem, theo dõi và ủng hộ Linh, cũng như là gợi ý cho Linh những cái địa điểm như vậy. Đó, mặc dù là Linh cũng rất là muốn đi hết, đi quay hết những cái gì mà mọi người đề xuất. Tuy nhiên là có rất là nhiều vấn đề, cho nên là nếu mà Linh có quay thiếu sót một cái gì đó thì cũng rất là mong quý vị khán giả thông cảm. Rồi thì là trong tương lai, một ngày nào đó khi mà Linh quay trở lại đây thì Linh sẽ lại đi quay tiếp. Ui, trứng này, bánh chưng này, đó, trứng này, quẩy này. Đó, những cái món ăn nó cũng như Việt Nam vậy. Những cái món ăn đó thì để sau ăn. Bây giờ thì mình phải đi tìm ăn cơm. Đây chủ yếu người ta bán buôn hay sao ấy. Toàn thấy đóng hàng, đóng bao, chuyển đi thôi. Đồ ăn vỉa hè thì cũng rất là phong phú. Đây là món ăn gì nhỉ? Chắc là những cái món giống như trên này này. Đấy. Như nào? Đó. Xem cô làm cái bánh gì nào. Của Khan thì xe. Ở vai của đấy nào, ở vai của đấy của Khan thì xe. Hả? Khan à, Khan. Lưu sư phín. Mình và cô ấy là mình quay phim, quay video. Xem đấy là món gì nào. Đấy, ở đây thì ai cũng hỏi là yao la treo ma, đại loại vậy. Là có ăn ớt không? Đó. Hoặc là ớt có cay không, nhiều ớt không chẳng hạn.
Đây là một cái tiệm bán hàng vỉa hè mọi người nhá, đang ở trên đường luôn, đang trên đường phố luôn, đang lấn chiếm lòng đường luôn. Trông cũng ngon ngon đấy nhỉ. Đó. Đây là một trong những cái ẩm thực đường phố của Quảng Châu. Thử hỏi xem là bánh này tên là bánh gì. Bây giờ không muốn ăn bánh một chút nào, thưa quý vị, là như vậy. Bây giờ là muốn ăn cơm cơ. Nhưng mà cũng sẽ cố hỏi xem là bánh này bánh gì nhé. Chưa cười treo sần mà. Thông hoa油饼. Khó nghe lắm, thưa quý vị, là như vậy. Đó, thì ngoài cái bánh này thì cô này cô còn có đây là cái thành phẩm này. Thành phẩm là như này đây. Đó. Thành phẩm là như này đây. Làm từ kiểu bột gạo ấy. Đây này, đây lại là một trong những cái món khác này. Đó. Còn là thấy ớt với dầu mỡ thôi. Đây. Có rất là nhiều món. Đó. Tuy nhiên là thôi bây giờ mình không ăn cơm đâu, không ăn bánh đâu. Mình còn phải đi nữa mà mình chọn ăn cơm thôi. Hôm nay là chưa ăn cơm rồi. Mà bây giờ là Linh lại bị mất định hướng cái đường về rồi. Tại vì mấy cái ngõ này nó cứ hao nhau ấy, cho nên là không biết là đường nào nữa. Đúng là mất định hướng tiếp rồi. Nó cũng chỉ quanh quẩn đây thôi, tuy nhiên là không biết là hướng nào thì nó chuẩn xác hơn. Rồi chưa biết thì lại bước tiếp vậy. Đây, cái đường này thực tế chuẩn ra là phải là đường đi xe đạp cơ, hoặc là đi xe máy điện như này cơ. Nhưng mà người dân ở đây thì họ đã lấy xe xuống lòng lề đường như vậy hết rồi. Đa phương tiện luôn mọi người ạ. Đây, mọi người nhìn nhá. Đấy, xe này, đấy, lắp cả những cái ô ở trên này. Hoặc là xe này. Đấy. Kiểu, đúng là kiểu đa phương tiện luôn này. Kiểu gì cũng có. Đây, hoặc là như là những cái này. Những cái này người ta đã gắn động cơ vào rồi. Hôm nọ Linh đi quay ở chợ 13 của Quảng Châu ấy, một cái chợ buôn về thời trang nổi tiếng, cũng thuộc top 1, top 2 ở Quảng Châu ấy, thì họ sử dụng cái xe như vậy rất là nhiều. Những cái xe như này này. Đây là người ta tự chế đấy chứ. Thực ra là người ta tự chế ra và người ta gắn motor, gắn động cơ vào. Đây này, mọi người nhìn đi. Đấy. Đây là những cái người ta tự chế mà. Đó. Ở Trung Quốc ấy, tiệm tạp hóa nào thì người ta cũng có những cái gói này này mọi người. Đây này, những cái gói như này này. Đấy. Thì quý vị khán giả biết đây là gói gì không? Đó là những gói cau mọi người ạ. Nhất là khi mà đi đến Hải Nam ấy, đợt vừa rồi Linh có đi Hải Nam ấy thì thấy cái người dân ở đó cứ nhai cau gọi là nhôm nhoàm trong miệng luôn, miệng đỏ chót luôn, từ thanh niên cho đến những cái cụ già. Ở Hải Nam người ta thích nhai cau như vậy cơ. Giống như là những cái người già Việt Nam ấy, ngày xưa ấy. Còn ở những cái vùng khác thì họ không nhai cau trực tiếp ấy, thì họ lại làm thành những cái viên kẹo cau như vậy. Và để cho mọi người mua để ăn cho nó tiện. Shop này có phải cá tính này, toàn đồ kiểu hầm hố một chút. Đấy, mấy shop này là như vậy đây. Ôi trời ơi, nhiều quần áo quá. Mà nó đẹp thế. Cái này là 70 tệ à hay gì? Hình như là giảm xuống còn 50 tệ một cái, khoảng 150 một cái. À, đây lại là bán túi này. Bán túi, bán cặp các thứ này. Wow, đẹp đấy chứ. Linh cũng đang muốn mua một chiếc túi để thử vào ngó xem nào. Lý do tại sao người ta gọi là hàng Quảng Châu thì khi mà đến đây thì mình mới biết nó có quá là nhiều đi, nhất là thời trang. Quá nhiều, có quá nhiều chủng loại mẫu mã đa dạng. Đó thì mình đã mua cái ba lô này. Ba lô này là 198 tệ. 198 tệ. Đó, đấy chị em mặc đấy, đeo đồ cho mình. Đó, cũng rất là đẹp. Và cái này thì nó chống nước mọi người ạ. Cái này là có chống nước.
Cái này tương đương với khoảng là 500-600 nghìn đấy. Cảm ơn quý vị khán giả nhé. Bây giờ Linh sẽ đi đến tiệm khác. Xe. Ok. Thưa quý vị, là Linh vừa mua xong cái ba lô này. Và cái ba lô này thì có giá là 198 tệ. Thì tương đương với cũng khoảng là 700 nghìn đấy. Thì cũng không phải là rẻ đâu. Bởi vì là những cái ba lô nhỏ nhỏ như này trước đó Linh mua thì nó rẻ hơn nhiều. Nó chỉ khoảng 300-400 thôi. Đấy thì mình cũng hơi bị sót tiền khi mà đã chọn cái ba lô này. Và bây giờ chỉ hy vọng là nó tốt thôi để mà không đỡ tiếc tiền đấy. Đó, lúc nãy vào thì trước đó thì không hề có ý định mua ba lô đâu. Nhưng mà khi mà vào cái cửa hàng đó thì thấy rất là nhiều những cái món đồ, những cái túi. Đấy, thì Linh chỉ định mua một cái túi nhỏ nhỏ thôi. Tuy nhiên là cuối cùng kiểu gì lại chọn này. Đấy, tức là thà là không đi vào những cái con đường này, chứ một khi đã đi vào là kiểu gì cũng sẽ mua một thứ nào đó. Bây giờ là đang chỉ hy vọng là cái ba lô này nó tốt một chút, nó chống được nước đấy, để Linh có thể sử dụng nó trong nhiều hành trình. Chứ còn đang rất là tiếc tiền này. Thôi bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm cái quán ăn cơm ở cái đầu ngõ của khách sạn Linh ở ấy, để ăn cơm. Có rất là nhiều những cái quán ăn khác, tuy nhiên là thôi mình sẽ chọn quán đấy cho nó gần nhà. Đấy, nhưng mà trước khi mà về đến quán ăn cơm thì có lẽ là Linh vẫn phải đi tìm mua một cái áo phông nữa. Và Linh sẽ cùng bạn Vương Khang đi tìm. Bởi vì bạn ấy thì cũng đang cần mua một cái áo vest để có thể là về đám cưới người thân. Rồi, thưa quý vị, là có những cái áo gió hay là cái hàng áo này chỉ có 79 tệ một cái thôi. 79 tệ, coi như 80 tệ đi. Thì 8324 khoảng 260, 270 một cái cho cái đấy. Rẻ quá đi mất trong cái dãy này. Và trong này còn rất là nhiều, và cũng có rất là nhiều những người khách hàng Trung Quốc người ta đang đến mua đây. Đấy thì bạn Khang cũng đã vừa mua một cái áo rồi. Đó, qua đây mà bảo là không mua không được luôn. Ban đầu là đã dặn nhau là chỉ là đi quay thôi, nhưng mà không thể thế được mọi người ạ. Cứ vào là kiểu gì cũng mua, tại vì nó rẻ quá. Mà chất lượng thì nó cũng rất là tốt, có kiểu nhiều mẫu mã, nhiều kiểu nữa. Sợ quá đi mất. Sợ lại phải dùng từ sợ luôn mọi người ạ. Bởi vì là tiền thì ít, mà nhìn cái gì thì cũng muốn mua. Rất là sợ luôn. Kinh hồn bán mạng luôn, quá là sợ luôn. Khang vừa mua cái áo này. Áo này thì Khang bảo là hôm trước mua một cái áo cũng hao tương tự như vậy ở Đông Hưng thì đã là 380 tệ. Trong khi cái này chỉ có 80 tệ thôi. Đâu, mới có 79 tệ. 79 tệ à? Đấy. Đấy thì hôm trước Khang mua một cái áo cũng hao như vậy ở Đông Hưng. Y chang luôn. 380 tệ. 380 tệ. Là tương đương với khoảng là triệu mấy nhỉ? 1 triệu 4 ạ. Triệu 4. Trong khi là ở đây người ta bán 79 tệ. Là hơn 200. So với mình thì hơi 270. mà áo khoác thì ok. Đấy, mua đi, trả tiền chưa? Trả rồi thì bây giờ chúng ta sẽ lại đi tiếp. Đây các bạn ơi, ở đây thì mình lại bắt đầu thấy rất là nhiều những cái bao hàng này. Thử ngó quần áo của cái tiệm này xem nào. Ở đây thì hình như là đang có bán 40 tệ một cái thôi. 40 tệ nó chỉ khoảng tầm 150 một cái mọi người ạ. Nhiều mẫu mã lắm. Mà đây cũng chỉ là một trong những cái cửa hàng đang đây. Ui chết, mình đang thích cái này quá. Mình đang thích cái áo này. Đây này, những cái đường chỉ thêu của họ rất là tỉ mỉ luôn đây. Rất là tỉ mỉ luôn, mà có 40 tệ thôi. Thì có nghĩa là khoảng 150 thôi cái áo này. Trong khi những cái áo ở Việt Nam mình mua thôi thì có khi nó cũng đã khoảng 300.000, hơn 300.000 một cái áo phông rồi. Mà cái chất vải này thì mình nghĩ là mùa hè mặc cũng rất là mát. Đây, thử hỏi xem là có chuẩn là 40 tệ không. Tại vì là mình thấy ở đây là người ta ghi 40 tệ này. Biết hả? Tốt xảo 40 khoai. Ui, trong này còn rất là nhiều những cái áo khác nữa đây. Đây chỉ là một trong những cái cửa hàng ở cái khu vực cái con đường mà Linh đang sống này thôi. Xiên chin hỏng á? Cái gì à? Đây mình sẽ trả bằng tiền mặt. Còn một tí tiền mặt cho nên là tiêu cho nên đỡ phải cầm ấy. Đấy, rất là đẹp và rất là tỉ mỉ luôn. Cả một cái con đường mà Linh đang ở đây thì hầu hết là đều là những cái shop quần áo thời trang như vậy. Đây. Thì mình mua lẻ. Và bây giờ thì có lẽ là lại bắt đầu đi tiếp thôi. Có rất là nhiều, cực kỳ nhiều luôn. Những cái mẫu này. Ví dụ những cái mẫu như này nhá, Linh mua ở Việt Nam ấy toàn là 300, 350 thôi. Không thì nó cũng phải khoảng 250 một cái.
đắt lắm. Mà sang đây nhé, sang đây mình mua một cái này có bạn 40 tệ, tầm tầm 150. Thôi bây giờ thì chúng ta sẽ lại đi tiếp. Bây giờ lại về hẻm nhỏ của mình rồi. Ăn ở đây cho nó tiện. Với cả là trông những cái món ăn, đồ ăn này thì nó là giống Việt Nam nhất có thể rồi. Chứ còn không mình ăn ở những cái quán Trung Quốc thì đa phần là nó rất là nhiều dầu mỡ. Ni hào. Mì phan. Chai chili. Đấy thì ui nhưng mà cũng nhiều dầu mỡ lắm mọi người ơi. Cái gì người ta cũng cho dầu cho mỡ vào này. Đây, bớp đắng này, đỗ này, hay là những cái món này. Bây giờ không biết là chọn gì đây, toàn thấy dầu với mỡ này. Xèo mì phan. Mình ăn rất là ít cơm thôi. Còn ở đây người ta hay cho cả bát đầy cơm. Xèo. Ok. Đó. Ăn gì được nhỉ? Kia đi. Chưa. chưa. Hay dầu chưa cơ. Hay dầu thịt vịt đi. Yeah. 15 15 tệ. Ok. Ok. Đây là cái món ăn của Linh này. Đó. Ok. Đây rồi, quét ở đây. Ui, ở đây này, trong này người ta còn treo những con khác nữa này. 15 tệ. Thanh toán toàn dùng tiền trên thẻ thôi mọi người ạ. Trên app thôi. Mình toàn dùng tiền này thôi. Và đa phần mọi người cũng toàn dùng tiền này. Ít khi dùng tiền mặt thôi. Đây, bây giờ thì chúng ta sẽ lấy đũa này. Đấy, đũa dùng một lần thôi. Sau đó thì ra cái chỗ bàn bên kia ngồi. Đấy, cho quý vị khán giả cùng xem. Đây là một cái bát cơm mà Linh sẽ ăn vào buổi trưa nay tại quận Lệ Loan, thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Đó, mình sẽ ăn ít cơm như vậy thôi. Còn bình thường khi mà người ta lấy cho khách Trung Quốc là người ta cứ lấy rất là nhiều cơm như này, gần như là đầy cơm cái bát này luôn. Đấy, người ta ăn nhiều lắm. Và người ta vẫn tính 15 tệ thôi, mặc dù là mình lấy như vậy nhưng mà người ta cũng tính 15 tệ. Lấy nhiều hơn vẫn 15 tệ, thế mới điên chứ. Đó. Thì đây mình chỉ lấy mấy miếng thịt vịt này, xong rồi thì mấy rau này, nhưng mà người ta toàn cho mỡ cho dầu thôi, người ta không luộc. Người ta kiểu người ta luộc nhưng mà người ta vẫn cho dầu cho mỡ ấy. Đấy, chứ còn không kiểu luộc như bình thường như kiểu bên mình đâu. Đấy thì hôm nay Linh sẽ ăn ăn cơm. Mấy hôm vừa rồi thì toàn ăn bún ăn phở thôi, thì nó cũng loanh quanh khoảng tầm 15 cho đến 20 tệ ở tại Quảng Châu này là như vậy. Thì 15 tệ cho một bữa thì nó cũng khoảng 50.000. Còn nếu mà 20 tệ là nó sẽ đến khoảng 70.000. Đó. Và ngoài ra thì mình cũng hay kiểu uống nước ngọt, nước lọc này kia, là nước ngọt các thứ thì nó cũng quanh khoảng tầm vài tệ cho một cốc nữa. Đó. Hoặc là ví dụ như là mình thích uống trà chanh, trà sữa này kia thì nó cũng loanh quanh, nó cũng tầm khoảng 15 đến 20 tệ là chính. Đấy. Thì những cái món ăn ở kiểu bình thường nó là như vậy. Đấy. Thì bây giờ có lẽ là Linh sẽ ăn cơm thôi. Sau đó thì buổi chiều nay Linh sẽ lại đi quay ở những cái địa điểm khác của Quảng Châu, Trung Quốc này. Đấy, hy vọng là quý vị khán giả sẽ còn theo dõi cái hành trình này của Linh cũng như là bạn Vương Khang, để Linh với các bạn ấy còn có thu nhập để đi đến những cái nơi khác của những cái tỉnh thành khác của Trung Quốc để quay và chia sẻ đến quý vị, tất cả quý vị khán giả. Đấy, những cái người mà có thể là mọi người chưa có cơ hội đi này, hay là chưa có thời gian đi này, đó, hoặc là vướng những cái vấn đề khác chưa đi được, thì thông qua Linh hay là bạn Vương Khang thì có thể là xem một cái cuộc sống ở Trung Quốc nó đời thực, nó thực tế. Đó. Linh thì khác Vương Khang thì có thể là bạn ấy sẽ quay chuyên về Trung Quốc đấy, nhưng mà Linh thì mình muốn quay rất là nhiều những chủ đề khác nhau, không chỉ là Trung Quốc đâu, mà bản thân Linh còn đang có những cái suy nghĩ, những cái ý định quay về Việt Nam và quay những cái chủ đề ở Việt Nam nữa. Đấy thì cũng rất là mong là dù là cái hành trình nào thì cũng rất là mong nhận được cái sự ủng hộ, sự quý mến, sự theo dõi của quý vị khán giả. Đấy, cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại.